Ở đây cái lúc ở đây mà xong rồi như nào hả chú? là không biết là nó cứ khói nó nùn nó lên chứ không biết làm sao được như thế nào đâu. Là chú nằm ở đây mà con biết là khói nó ùn lại đây là điện không báo cho ai được, không có là chuông báo động báo điếc gì được hết. Cho nên ta lả tầm tình mấy nhầm xong có mấy người thấp ở đây chạy đây là la làng ở đây này. Thế xong rồi mấy đứa trẻ con thì như nào hả chú? Trẻ con thì nó xuống được hết nhưng mà có 1, 2, 3 căn hộ trên này nè, khói nó tạt lên quá không xuống được. Tức là con biết là khói nó ùn lên, mở cửa ra là khói nó ùn vào, xong nằm trong đó nãy mở căn hộ ra là cả gia đình chết luôn. Còn nứt Gia đình đó là số cơ tầng 5 này này, bao nhiêu người? căn nhà đó 5 người. 5 người chết hết. Đầu